Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình sẽ review về một con đồng hồ thông minh khá là hay mà mình đã mua được. Thì con đồng hồ thông minh này tên là Ketron H003. Nó có thể dùng được 4G và Wi-Fi luôn nha các bạn. Có thể gắn SIM và nghe gọi, nhận cuộc gọi được. Và cấu hình của máy là máy dùng chip Spectrum Unisoc SC9820E và chip đồ họa là Mali T820. Cái chip Spectrum này tốc độ của nó là 1.2 GHz và 2 nhân 2 luồng. Còn chip đồ họa của nó Mali T820 thì có tốc độ chạy là 600 MHz. Nói chung là cấu hình cũng không có gì đặc biệt. Nhưng mà đối với một chiếc máy nhỏ như vậy thì cấu hình của chúng ta cũng khó có thể mà đòi cao hơn được. Về ngoại hình bên ngoài thì phiên bản mà mình mua được là có màu xanh đen nha các bạn. Ngoài ra trên mạng thì mình cũng có thấy là có thêm cả màu đỏ và màu đen nữa. Thì ngoại hình của máy cũng khá là ok. Mình thấy là nó không quá dày. Đặc biệt là hai dây đeo của nó là dây đeo thông minh nha các bạn. Cho nên nếu như mà các bạn thích có thể là sẽ thay cái dây đeo khác ở nhà bạn. Nếu như mà những cái loại dây đeo mà nó có cùng loại cổng hay là cái khóa chỗ này như vậy thì bạn có thể thay bằng những cái dây đeo khác. Máy sạc là cổng Pogo 2 pin, chỉ có 2 chấu thôi. Cho nên là cái cổng này gắn vào sẽ không thể nào kết nối và truyền dữ liệu được. Nhưng mà máy có một bí mật, lát nữa mình sẽ chia sẻ với các bạn. Ngoài ra thì còn có một cái đèn để mà đo nhịp tim nữa nha các bạn. Độ chính xác của nó thì mình không chắc lắm, nhưng mà mình thấy là có thể đo được. Thì đi vào chi tiết máy thì phía trước là một màn hình 1.54 inch. Cái màn hình này là tương đối là vừa vặn. Mình cảm thấy là nó lớn hơn một số cái đồng hồ mà mình đã có. Và đằng trước có một cái nút này dùng để bắt, để đi lùi lại. Ở bên này cũng có một cái nữa để trở về home. Và nếu mà giữ nguyên thì nó sẽ tự động gọi tới số SOS mà mình cài đặt trong máy. Thì chức năng chính của máy, giao diện chính của máy khá là bình thường, như mình cảm thấy là nó không có đẹp lắm. Và đặc biệt là bạn không có màn hình những cái màn hình đồng hồ khác nha các bạn. Chỉ có một màn hình này duy nhất thôi. Ở đây mình đã kết nối Wi-Fi và có bật Bluetooth sẵn. Ở đây lâu lâu nó sẽ tự động nó đo cái nhịp tim của mình và sẽ hiện ra thông báo ở đây. Thì máy hỗ trợ là tiếng Nhật và tiếng Trung Quốc và tiếng Anh nha các bạn. Chức năng của máy thì để mình bật tiếng Anh trước. Để vào một menu của máy thì mình sẽ giữ nguyên một khoảng thời gian nha các bạn. Nó sẽ mở ra menu của máy. Kéo xuống dưới chúng ta có thể thay đổi được ngôn ngữ của máy thành tiếng Anh hoặc là tiếng Trung. Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết các chức năng của máy nhé các bạn. Thì chức năng đầu tiên tất nhiên là để xem giờ. Ở đây thì mình đã kết nối sẵn với lại Wi-Fi và Bluetooth. Ở đây nó có 3 số điện thoại đầu tiên là 3 số điện thoại SOS. Để khi nào mà bạn cần, bạn có thể giữ nguyên nó SOS này thì nó sẽ tự động liên hệ tới 3 cái số khẩn cấp này nha các bạn. Tiếp theo là đo nhịp tim, đo huyết áp, đếm số bước chân, bản đồ. Nhưng mà cái này không sử dụng được nha các bạn, tại vì cái hệ thống chính của cái hãng này nó đã dừng hoạt động cho cái dòng điện thoại này rồi, dòng đồng hồ này rồi. Contact thì cái này là thông tin liên hệ, những cái số mà mình cần liên hệ thôi, và mình có thể gọi điện thoại được ở đây luôn. Ở đây là nhận được tin nhắn thì mình sẽ đọc tin nhắn. Nói chung là dùng để nghe, gọi và nhắn tin. History data, cái này là sẽ lưu lại các thông tin trong những lần trước mình đã đo. Ví dụ như là đo nhịp tim, đo huyết áp thì lịch sử đo là những cái gì, là như thế nào. Alipay, cái này thì thực ra là bạn sẽ kết nối với một cái
tài khoản Alipay của các bạn ở Trung Quốc. Thì khi mà bạn kết nối rồi á, thì bạn chỉ việc mở này ra, nó sẽ hiện cái mã QR, và bạn có thể dùng để quét cái mã QR đó để trả tiền thanh toán. Ở bên Trung Quốc nó là như vậy. Application thì cái này là các ứng dụng đã cài đặt của máy. Thì hiện tại mình chưa cài đặt bất cứ cái ứng dụng nào cho máy này cả, cho nên nó đang để không, đang trống. Thì cuối cùng là setting và shutdown. Shutdown là tắt máy nha các bạn, giữ nguyên cái này thì nó sẽ tắt máy. Còn setting, ở đây mình có byte có nghĩa là mình sẽ set up nó để kết nối với lại một cái thiết bị dựa qua cái mạng internet nha các bạn. Có nghĩa là mình sẽ có một cái ứng dụng để cài vào máy điện thoại của các bạn, để khi các bạn cần, các bạn có thể theo dõi được là cái máy này nó đã đi đâu, và có thể liên hệ được với nó, gọi được với nó, rồi thay đổi thông tin của nó như thế nào đó. Thì cái bạn có thể cài một cái ứng dụng lên trên điện thoại để làm được chuyện đó. Alarm là có nghĩa là báo thức, độ sáng màn hình, thông tin của máy, thay đổi ngôn ngữ. Cái này là chế độ nhé bạn, chế độ mà ví dụ như là chế độ máy bay nè, chế độ rung không nè, hay là chế độ chuông và cả rung luôn. Wi-Fi, Bluetooth, kết nối mạng internet qua thẻ SIM, data dữ liệu di động. eSIM, đặc biệt cái phiên bản mà mình mua ở đây là nó có hỗ trợ eSIM nha các bạn. Nhưng mà cách để cài đặt như thế nào thì mình vẫn chưa rõ. Và hiện tại mình gắn SIM bình thường và thì vẫn có thể nghe gọi và lên mạng được, cho nên là mình cũng chưa thử cái chức năng này. Volume là âm lượng của máy. Clear là đôi khi dạng như là dọn dẹp cái máy lại, có nghĩa là khi mà máy nó chạy chậm gì đó, bạn có thể chọn clear để dạng như giải phóng cái bộ nhớ đang bị chiếm dụng, để cho máy nó chạy nhanh hơn. Cái này là detection, có nghĩa là nó sẽ tìm bản cập nhật mới nhất để có gì nó cập nhật. Hiện tại thì đến tận bây giờ mình vẫn thấy có bản cập nhật nha các bạn. Không biết là bản cập nhật từ lâu hay chưa, nhưng mà là lâu lâu mình vẫn thấy nó báo là có bản cập nhật. Khá là hay. Về cái dòng đồng hồ và thông minh này á, cái dòng này ở nước ngoài nó có hai loại, đó là đồng hồ thông minh và đồng hồ thông minh trẻ em. Thì cái tiêu chuẩn bên Trung Quốc nó cũng khá là khắt khe đối với đồng hồ thông minh trẻ em nha các bạn. Ví dụ như là cái mức độ sóng mà nó phát ra là bao nhiêu, rồi chất liệu để làm dây đeo, chất liệu để sản xuất cái nhựa này nó của cái thiết bị này nó phải như thế nào đó để nó không có làm ảnh hưởng đến sức khỏe của trẻ em. Rồi nó thường là rất là ít các chức năng. Thường cái đồng hồ này không hẳn là của trẻ em, cho nên là mình chỉ thấy những chức năng ví dụ là nghe gọi. Còn nếu như mà những cái đồng hồ thông minh dành cho trẻ em khác á, là bạn thậm chí không thể nào thêm được cái số liên hệ luôn, mà chỉ có thể là dùng app kết nối với lại đồng hồ, sau đó thì thêm số liên hệ từ app. Như vậy có nghĩa là chỉ có những người như bố mẹ thêm vào thì mới được thêm, chứ còn trẻ em là không được phép thêm linh tinh. Trẻ em có thể, đồng hồ thông minh bên kia thì nó có thể là hai dòng đồng hồ của một nhà sản xuất có thể là tự kết nối với nhau và kết bạn với nhau được, nhưng mà nó sẽ không có được quyền thêm số liên hệ khác. Và một cái đặc biệt nữa, những thông số như vậy thì đối với mình thì cũng không quan trọng lắm, nhưng mà có một cái đặc biệt quan trọng là đối với cái dòng đồng hồ thông minh của trẻ em này á, người ta đa số là khóa cài đặt nha các bạn. Khóa cài đặt ở đây có nghĩa là người ta sẽ làm mọi cách từ phần mềm tới bằng phần mềm, và sẽ không cho mình được cài đặt thêm cái ứng dụng vào trong cái máy này. Cái đó cũng là lý do tại sao mà cổng BOGO, cổng từ của cái máy này nó chỉ có 2 chân thôi, nó không có 4 chân nha các bạn. Ở đây bạn có thể xem cổng sạc của nó chỉ có 2 chân. Điều này có nghĩa là chỉ có cực âm dương của cái dây sạc thôi, có nghĩa là sạc nguồn thôi, chứ không dùng để truyền dữ liệu.
Có nghĩa là khi bạn cắm cái này, cắm sạc cái đồ sạc của nó vào máy tính thì nó sẽ không nhận ra được là đã có thiết bị mới được cắm vào. Nhưng mà cũng có một cái rất là hay, đó là đa số những cái đồng hồ mà mình đã mua được thì nó đều có những cái mã bí mật để mở. Đây là một cái điều rất là đặc biệt, không chỉ ở đồng hồ mà còn ở điện thoại cục gạch cũng vậy. Có rất là nhiều cái người ta chỉ đối với điện thoại thì chủ yếu lý do là bởi vì đó là điện thoại cục gạch nên họ chỉ làm những chức năng như vậy thôi, họ không muốn người khác mua về người ta cài đặt thêm rồi máy nó sẽ chậm, nó sẽ ảnh hưởng này kia đồ đến cái tốc độ của máy và sẽ đánh giá là cái máy đó thế này không tốt thế này kia. Còn đối với đồng hồ này á, thì thường là mình thấy là chỉ có những cái ứng dụng mà rất bình thường, ví dụ như là học làm toán rồi AI để hỏi thăm những cái thông tin linh tinh gì đó của mấy đứa nít ở Trung Quốc nó hay hỏi, ví dụ như là quả táo là gì, hay là cái phép toán này làm như thế nào, thì con AI nó sẽ trả lời cho các bé. Ngoài ra thì có một số cái ví dụ như là nghe nhạc cho trẻ em, hay là nghe kể chuyện, hay là xem những bài học về toán này là cái đồ thôi, chứ còn thực ra là không cho cài đặt thêm phần mềm nhé các bạn. Thì đối với con H003 này á, nếu như mà bạn để ý thì bạn sẽ thấy là cái cài đặt của nó rất là ít thông tin so với một cái cài đặt bình thường của máy Android. Thì làm sao để bạn có thể vào được cái cài đặt bình thường của cái máy này? Cái máy này nó đã được build là một cái bản ROM khác nha các bạn. Nó là Android 4.4 nhưng mà nó đã build một cái ROM cắt giảm rất là nhiều, mà đa số là mình thấy là các máy Spectrum là thường hay dùng cái bản này. Thì cái cách mà để vào cái setting bình thường của máy thì bạn sẽ vào About. Sau đó bạn sẽ ấn vào cái chữ About Watch này. Bạn sẽ tấp vào đó cỡ chừng 10 lần gì đó thì nó sẽ tự động mở ra cái phần cài đặt. Đây là phần cài đặt của cái máy. Nếu như mà các bạn không có kinh nghiệm thì chắc là cũng sẽ khó để có thể tìm ra được cái trò này. Ở đây là cài đặt Wi-Fi nè, ngôn ngữ nè, hiển thị nè, sử dụng mạng nè, vị trí nè, bảo mật, thời gian, ngôn ngữ, hẹn giờ để tắt mở, more là thêm nữa, ví dụ như là mở được hotspot nha các bạn. Ở trong này nó mới có hotspot, còn nếu mà các bạn không mở này ra thì các bạn sẽ không có cái hotspot đó. Rồi Wi-Fi calling, có nghĩa là gọi điện thoại thông qua Wi-Fi. Storage là lưu trữ, battery là pin, phần mềm quản lý phần mềm, reset có nghĩa là reset cái máy này, bao phone là thông tin về cái máy. Đây H003 Moco 5 version là 4.4.4. Cái Moco này là một cái hệ điều hành của bên Huawei nó phát triển nha các bạn. Mình nhớ không lầm thì là Moco 5 này mình thấy trên khá là nhiều cái máy, mà nó là Moco với lại một cái nữa là cái gì đó mình không nhớ rõ lắm ta. Thôi để lúc khác mình sẽ tìm thêm, khi nào mình nhớ ra được hay là có thông tin thì mình sẽ giới thiệu với các bạn đến một cái máy nào đó mình sẽ dùng cái hệ điều hành đó. Thực ra con Retail này mình có cài được một cái bộ ROM, là cái ROM đó sẽ xài Moco hay là xài cái hệ điều hành gì đó của Huawei đó, nhưng mà mình không nhớ rõ tên lắm. Thì ở đây là baseband, là cái này là phiên bản baseband của cái máy. Kernel, build number, hardware. Thì trong này quan trọng nhất là cái build number. Bạn nhấp nó cỡ chừng 10 lần thì bây giờ bạn đã là developer. Có nghĩa là bạn mở ra cái developer option, có nghĩa là tùy chỉnh của nhà phát triển.
Nhưng mà bởi vì nó không có cách nào để bạn kết nối USB hết. Khi mà chưa mở ra là nó đã cho phép bạn kết nối USB rồi nha. Nhưng mà bạn không có cách nào kết nối USB được, bởi vì cái cổng kết nối của bạn nó chỉ có 2 dây thôi. Cho nên là bạn không thể nào kết nối được với cái này. Vậy làm sao để cài đặt ứng dụng cho cái đồng hồ này? Thì con đồng hồ này nó còn một cái mã bí mật nữa. Cái mã bí mật đó nó nằm ở đây. System là Android. Vậy bây giờ mình sẽ tích vào cái chữ Android này 10 lần. Ở đây bạn sẽ mở ra được cái option là Wi-Fi IDB. Thì cái này có nghĩa là bạn sẽ có thể kết nối thông qua Wi-Fi và sau đó sẽ cài đặt thông qua cái IDB over Wi-Fi này luôn. Rất nhiều bạn, nếu như mà các bạn không rành về công nghệ thì chắc chắn sẽ không thể nào biết cách nào để mà cài đặt cho cái máy được. Thì ở đây nếu mà bạn vào Wi-Fi IDB, nó sẽ cho bạn thông tin là IP và port. Bạn chỉ cần lên IDB. Đợi một chút, mình sẽ mở lên và hướng dẫn các bạn cách cài đặt của cái máy này nhé. Thì bây giờ mình đã mở một cái command prompt ở trên Windows rồi. Ở đây nếu như mà các bạn đã cài đặt IDB rồi thì bạn có thể trực tiếp kết nối với lại cái đồng hồ luôn. Còn nếu như mà chưa thì các bạn hãy tìm trên mạng cách hướng dẫn cách để cài đặt IDB trước. Sau khi đã cài đặt IDB rồi, bạn muốn kiểm tra xem IDB nó có chạy hay không, bạn có thể chạy IDB device. Cái này là mình đang kết nối với lại một cái thiết bị khác nha các bạn. Ok, bây giờ cái máy này chưa kết nối với bất cứ một thiết bị nào khác. Cái máy vi tính của mình là chưa kết nối với một thiết bị nào nha các bạn. Thì ở đây mình có thông tin về Wi-Fi debug. Mình sẽ bắt đầu đánh là ADB TCP/IP 192.168.1.5. Ở đây là cái số IP ở trên cái đồng hồ này nó hiện ra nha các bạn. Đây nó sẽ báo là cái không có cổng, không có thông tin về cổng. Thì như vậy cũng được rồi. Mình sẽ đánh ADB connect 192.168.1.5 và dấu 2 chấm 8888 là cái cổng của nó nha các bạn. Đây như các bạn đã thấy thì nó đã kết nối được vào cái đồng hồ đó rồi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu thử cài đặt một cái phần mềm của nó nha các bạn. Đây, trong ứng dụng hiện tại là đang trống. Mình sẽ cài đặt nó bằng lệnh là IDB install. Ở đây mình có khá là nhiều phần mềm mình đã cài đặt sẵn. Mình chỉ việc kéo nó IDB install và kéo cái file APK của nó, cái đuôi file là APK các bạn. Kéo nó vào trong cái command prompt này thì enter. Chờ một chút xíu để cho cái máy nó cài đặt nha các bạn. Rồi, bây giờ thì cái phần mềm đó đã được cài đặt thành công. Ở đây bạn vẫn thấy là nó chưa có phần mềm nào hết. Thì bạn đi ra ngoài và vào lại. Đây, phần mềm đã được cài đặt xong. Cái NewPie này là cái phần mềm để dùng để coi YouTube nha các bạn. Nhưng mà nó hay hơn một chỗ đó là nó không có quảng cáo. Và cái thứ hai nữa là bạn có thể download cái video mà bạn coi về máy được. Ngoài ra thì đối với một cái máy đồng hồ như vậy á, mình nghĩ là sẽ không cần phải dùng cái cấu hình quá mạnh, cho nên là mình sẽ chỉnh nó lại. Mình không muốn coi 720p trên cái máy này luôn, rất là phí, cho nên thực sự là mình sẽ dùng 360.
360p. Rồi, giờ mình có thể tìm một cái ứng dụng nào đó hay một cái clip nào đó để mình coi nha các bạn. Ví dụ như là mình cũng chả biết là coi cái gì bây giờ nữa. Ví dụ như là nhạc. Ở đây. Anh chơi dễ sợ. Vậy là bây giờ mình đã cài đặt xong phần mềm cho cái đồng hồ này nha các bạn. Ngoài ra thì với một cái cấu hình thấp như vậy thì mình nghĩ là cũng không cần phải cài đặt nhiều lắm. Thì sau đây là một số cái phần mềm mà mình thường hay cài cho cái đồng hồ này nha các bạn. Thì mình sẽ đi từ từ từng cái một. Đầu tiên là Facebook Live nha các bạn. Thì cái Facebook này cài vào nó rất là nhẹ. Cái thứ hai nữa là nó có thể dùng để lướt khá là tốt tất cả tin tức của Facebook này nọ kia đồ. Và một cái đặc biệt lợi của nó nữa là nó có cả Messenger luôn nha các bạn. Có nghĩa là khi cài Facebook Live rồi thì bạn sẽ không cần phải cài thêm app Messenger của Facebook nữa. Mình có thể cài Facebook Live vào và nhận tin nhắn hay là nhận thông báo từ các tin nhắn mới, hoặc là có ai nhắn cho mình thì mình cũng hay biết luôn. Cho nên là cái app này khá là cần thiết cho với lại cái đồng hồ này, mình cảm thấy rất là lợi. Tiếp theo là Newbie nha các bạn. Đây là cái app để dùng để coi YouTube. Thì cái app này có cái lợi đó là các bạn có thể coi YouTube mà không cần phải xem quảng cáo, và nó còn có thể download được và chỉnh được cái chất lượng của hình ảnh khi bạn xem nữa, cho nên là khá là tốt, mình khá là hay dùng. Tiếp theo là app Gallery nha các bạn. Bởi vì cái máy này nó không có sẵn Gallery, cho nên là mình cài Gallery vào để có gì mình có thể xem được nội dung trên máy. Đây là cái video mà mình vừa mới download hồi nãy.
browser. Cái đồng hồ này nó cũng không đi cùng với lại cái browser luôn nha các bạn, bởi vì cái trình duyệt web á, cho nên là mình phải cài vào một cái browser gốc của thằng Android 4.4. Thì mình cài vào rồi thì thấy xài nó khá là ổn, không có vấn đề gì hết. Ví dụ như là mình có thể dùng nó để lướt web danh trí chẳng hạn. Tiếp theo, bạn nào thích thì có thể cài TikTok Live. Lâu lâu có thể dùng để lướt clip trên này cũng khá là vui nha các bạn. Công ty có nội quy đàng hoàng mà, không có được mang dép lê đi làm. Cô á, phạt 100 nha. 2 người, tội đi trễ, mỗi người 100.000. Vậy là những gì? Ai chấp nhận làm vợ tôi một ngày, tôi cho 50 triệu. Dạ em lo anh trai. Ai còn em đủ mà. Đối tại đây có một ông già đi từ dưới chân núi lên tới đỉnh núi, điều đầu tiên ông thấy là thấy cái gì? Thấy cỏ. Sai. App tiếp theo là Semi. Cái này để dùng để mình kết nối với lại máy tính và chép phần mềm hay là ứng dụng nào đó mà mình thích vào trong máy cho nó dễ hơn nha các bạn. Semi này thì sử dụng rất là dễ, thông qua wifi thôi. Bạn có thể cài FTP client ở trên máy, rồi xong rồi có thể chép file qua máy của mình. Ngoài ra thì mình cũng cài thêm một cái launcher nữa nha các bạn. Mình xài Nova Launcher. Cái này là một cái giao diện nó khá là giống với lại cái đồng hồ điện thoại bình thường, điện thoại Android bình thường. Mình dùng nó để lướt dễ hơn. Bạn thấy đó, cài vào đây thì nó hoàn toàn giống y hệt như là một cái điện thoại Android thôi, chứ không có gì khác hết. Ngoài ra mình có thể một số chức năng như là thay đổi phông nền chữ hoặc là cài thêm phím. Vậy là mình đã review xong con đồng hồ có giá là 450.000 này. Nó là một con đồng hồ chạy Android 4.4. Chức năng của nó so với những cái đồng hồ thông minh khác thì mình nghĩ là nó thiếu khá là nhiều. Cái thứ nhất đó là mình không thể nào mà giơ tay lên và nó mở màn hình được. Cái thứ hai nữa là nó cũng không thể nào mà nhận tin nhắn hay là notification thông báo từ điện thoại của mình qua một cách dễ dàng được. Mình phải cài thêm ứng dụng ngoài vào thì mới nhận được cái thông báo đó. Nhưng mà đối với một chiếc đồng hồ thì rõ ràng cấu hình của nó khá là tốt so với lại một cái đồng hồ thông minh giá rẻ, và nó có thể làm được khá là nhiều thứ cho những bạn thích vật vặt. Cho nên mình cảm thấy là 450.000 cho một cái đồng hồ như vậy là xứng đáng nha các bạn. Lần sau mình sẽ tiếp tục review một số con đồng hồ khác nữa mà mình lượm được trong khoảng thời gian vừa rồi. Vậy tạm biệt các bạn. Hẹn gặp các bạn ở video clip tiếp theo nhé.